nằm cách trung tâm thành phố Hà Nội khoảng 20 km về phía tây nam. Trên đại lộ Thăng Long có một ngọn núi gọi là núi Sài Sơn. Trên núi có một ngôi chùa có tên gọi chùa Thầy, là một ngôi chùa cổ được xây dựng từ thời nhà Lý. Vào khoảng thế kỷ thứ 11, thế kỷ thứ 12, đây từng là nơi tu hành của thiền sư Từ Đạo Hạnh. Núi có chùa Thầy còn có tên gọi là núi Phật Tích. Cùng với các ngôi chùa cổ như chùa Tây Phương hay chùa Hương Tích, chùa Thầy là một trong những ngôi chùa nổi tiếng của Hà Nội gắn với giai đoạn đầu của cuộc đời Từ Đạo Hạnh. Thời kỳ đầu, chùa Thầy chỉ là một am nhỏ có tên gọi là Hương Hải Am, nơi thiền sư Từ Đạo Hạnh trụ trì. Sau này, vua Lý Nhân Tông đã cho xây dựng lại gồm hai cụm chùa: chùa Cao, đỉnh Sơn Tự ở trên núi, và chùa dưới, tức chùa Cả, có tên là Thiên Phúc Tự. Đầu thế kỷ thứ 17, Dĩnh Quận Công cùng hoàng tộc chăm lo việc trùng tu, xây dựng điện Phật, điện Thánh, sau đó là nhà hậu, nhà bia, gác chuông. Theo thuyết phong thủy, chùa được xây dựng trên thế đất hình con rồng. Phía trước chùa bên trái là ngọn núi Long Đầu, lưng chùa và bên phải dựa vào núi Sài Sơn. Chùa quay mặt về hướng nam. Trước chùa nằm giữa núi Sài Sơn và núi Long Đầu có một chiếc hồ rộng có tên gọi là Hồ Long Chiểu hay Hồ Long Trì, tức là ao rồng. Sân chùa như một chiếc hàm rồng, thủy đình như viên ngọc rồng, còn cây cầu Nguyệt Tiên Kiều và Nhật Tiên Kiều thì như hai chiếc râu rồng. Phần chính của chùa Thầy được xây dựng theo lối kiến trúc tiền Phật hậu Thánh. Thánh ở đây là Thánh Từ Đạo Hạnh, một vị danh tăng nổi tiếng dưới thời Lý. Chùa Thầy gồm 3 tòa song song với nhau gọi là chùa Hạ, chùa Trung và chùa Thượng. Giữa chùa Hạ và chùa Trung có ống muống nối với nhau tạo thành thế hạ công thượng nhất. Đặc biệt, kiến trúc chùa chỉ có 36 lỗ đục, các tấm gỗ được xếp chồng lên nhau cực kỳ vững chắc mà không cần đóng một chiếc đinh nào. Chùa Hạ là nhà tiền tế, bày các tượng Đức Ông, Thánh Hiền. Ống muống để tượng Bát Bộ Kim Cương. Chùa Trung thì bày bàn thờ Phật, hai bên có hai tượng hộ pháp, tượng Thiên Vương. Chùa Thượng hay chùa trên tách biệt hẳn và ở vị trí cao nhất, có tên gọi là Đại Hùng Bảo Điện, đồng thời là nhà thánh. Nơi đây có tượng Di Đà Tam Tôn, Thích Ca Mâu Ni, tượng ba kiếp của thiền sư Từ Đạo Hạnh, ban thờ vua Lý Thần Tông và một đôi phượng hoàng gỗ, hai tượng phỗng từ thế kỷ thứ 18 đời vua Lê Ý Tông. Xung quanh chùa Thầy có hai dãy hành lang, phía sau có lầu chuông, lầu trống. Tương truyền do bà chúa Chè là Tuyên Phi Đặng Thị Huệ xin với chúa Tĩnh Đô Vương Trịnh Sâm xây dựng khi về thăm chùa. Phía trước chùa có một sân rộng nhìn ra hồ Long Chiểu tạo thành hàm của rồng. Từ sân trước của chùa có hai cây cầu là Nhật Tiên Kiều và Nguyệt Tiên Kiều nối sang hai bên tạo thành hai râu rồng. Hai chiếc cầu này là do tiến sĩ Phùng Khắc Khoan xây vào năm 1602. Cầu Nhiệt Tiên nối sang một hòn đảo nhỏ, trên đảo có đền thờ Tam Phủ. Cầu Nguyệt Tiên nối vào đường lên núi. Giữa ao Long Chiểu có thủy đình là viên ngọc giữa miệng rồng. Ao Long Chiểu là nơi thường diễn ra các trò múa rối nước, và thiền sư Từ Đạo Hạnh được cho là ông tổ của hình thức biểu diễn múa rối nước dân gian này. Tại chùa Hạ có các pho tượng Đức Ông khá đẹp và một bức bình phong lớn mô tả cảnh địa ngục. Có các pho kim cương đứng trong những tư thế mạnh mẽ, sống động. Còn chùa Trung có hai pho tượng hộ pháp được cho là lớn nhất trong các ngôi chùa Việt Nam, cao gần 4 mét. Các pho tượng đẹp nhất của chùa Thầy tập trung tại chùa trên. Trên cao nhất là tượng Di Đà Tam Tôn được tạc vào đời Mạc. Phật A Di Đà ngồi giữa dáng vẻ phúc hậu. Pho tượng Quan Thế Âm bên phải ngồi buông chân trái xuống, chân phải co lên, tay cầm một cây phất trần, dáng vẻ ung dung. Pho tượng Đại Thế Chí ngồi xếp bằng, hai tay bắt ấn mật phùng.
Bên dưới 3 pho tượng, ở chính giữa là tượng thiền sư Từ Đạo Hạnh trong kiếp Phật. Tượng được tạc vào thế kỷ thứ 19, khuôn mặt khắc khổ, nổi rõ mạch máu, ngồi xếp bằng tròn trên một bệ hoa sen còn lại từ đời Lý. Bệ hoa sen được đặt trên một con sư tử cuộn tròn, dưới sư tử là một bệ bát giác. Toàn bộ 3 pho Di Đà và tượng Từ Đạo Hạnh đặt trên một bệ đá 2 tầng, được làm vào thời nhà Trần. Bệ đá chạm những cánh hoa sen, 4 mặt chạm hình rồng và hoa lá, 4 góc có hình thần điểu Garuda. Phía bên phải là tượng thiền sư Từ Đạo Hạnh ở kiếp vua. Tương truyền Từ Đạo Hạnh sau khi đã hóa, đầu thai làm con trai của Sùng Hiền Hầu và trở thành vua Lý Thần Tông. Tượng Lý Thần Tông đội mũ bình thiên, mình khoác long bào, ngồi trên ngai vàng. Bên trái là tượng thiền sư Từ Đạo Hạnh trong kiếp thánh. Tượng ngồi trong một khám gỗ chạm cổ cầu kỳ. Tượng này có cốt bằng tre, có thể cử động. Tương truyền khi xưa, mỗi khi mở khám thì tượng tự động đứng dậy chào. Sau đó một vị quan triều Nguyễn nói rằng đã là thánh thì không cần phải chào ai cả, nên đã tháo hệ thống khớp nối. Từ đó bức tượng ngồi yên. Pho tượng này thể hiện nghệ thuật làm rối nước của dân gian. Đi qua cây cầu Nguyệt Tiên, nối với con đường lên núi. Trên núi có chùa cao, vốn là Hiển Thụy Am, còn có tên là Đỉnh Sơn Tự. Đây là nơi thiền sư Từ Đạo Hạnh đến tu đầu tiên. Trên vách chùa còn khắc những bài thơ tức cảnh của Nguyễn Trực và Nguyễn Thượng Hiền. Tương truyền rằng động Phật Tích ở phía sau chùa là nơi ngài Từ Đạo Hạnh đã thoát xác để đầu thai làm vua Lý Thần Tông, nên còn gọi đó là hang Thánh Hóa. Phía trên chùa cao, trên đỉnh núi có một mặt bằng gọi là chợ trời, với nhiều tảng đá hình bàn ghế, kệ bày, ly rượu. Trong đó có những phiến đá nhẵn được gọi là bàn cờ tiên. Từ chùa cao đi vòng ra phía sau có hang Các Cớ, là nơi ghi lại dấu tích của bể xương và rất nhiều bộ hài cốt, tương truyền là khoảng 3.600 bộ hài cốt quân Lữ Gia chống Hán. Tuy nhiên, xung quanh sự tồn tại của những bộ xương này còn rất nhiều giả thiết về những câu chuyện khác nhau. Đi ngược lên đến trên cùng là đền Thượng. Gần đền Thượng có hang Bụt Mọc với nhiều tảng đá được thời gian bào mòn, trông như tượng Phật. Tiếp đó là hang Bò với lối vào âm u. Cách một đoạn là đến hang Gió với những ngọn gió thổi thông thốc cả hai đầu. Dưới hang Gió có một lối đi nhỏ là hang của Bác Hồ, ngày xưa đã từng xuống đây để phòng ngự đánh giặc. Phía tây chân núi Sài Sơn còn có chùa Bối Am, hay còn gọi là chùa Một Mái. Sở dĩ chùa có tên như vậy là vì chùa chỉ có một mái ngói. Mặt sau của chùa được dựng tựa vào vách núi. Đây là một ngôi chùa rất là đặc biệt. Trước kia có một toán quân của Lã Đường, tự Lã Tá Công, một trong thập nhị sứ quân, bị vây hãm trong hang núi và bị chết đói hết cả. Điều này chứng tỏ đã có một cuộc tấn công của sứ quân Lữ Đường tới lãnh địa sứ quân Đỗ Cảnh Thạc, chiếm đóng tại đây. Như vậy, quanh chân núi Sài Sơn, ngoài chùa Thầy, còn có cả một cụm kiến trúc Phật giáo được xây dựng trong những khoảng thời gian khác nhau. Bởi vì nơi đây nằm ở xứ Đoài, ít bị ảnh hưởng trong suốt hàng ngàn năm chống giặc ngoại xâm. Lại là một trong những trung tâm Phật giáo cổ và lớn nhất gần kinh đô Thăng Long. Có quan hệ đặc biệt với các hoàng gia triều Lý, Hậu Lê, nên chùa Thầy có số lượng di sản văn hóa vừa nhiều về số lượng, vừa trải đều qua các triều đại Lý, Trần, Lê, Mạc, Nguyễn. Đây là ngôi chùa có tính bảo lưu một cách liên tục nhất các di vật văn hóa, nghệ thuật từ thời Lý. Điển hình như cột gỗ kim dao của chùa Thiên Phúc. Đây là 2 cây cột cái nguyên bản bằng gỗ quý, từ khi xây chùa vẫn được giữ lại sau các đợt trùng tu, có tuổi đời khoảng hơn 940 năm. Hay bệ đá tượng tổ sư, gồm một tòa sen phía trên của một con sư tử cuộn tròn, phía dưới là phần chân đế. Đây là tòa sen đá thời Lý còn nguyên vẹn hiếm có tại Việt Nam.
Ngoài ra chùa thầy còn có tảng đá Trấn Trạch ở phía sau cung thờ vua Lý Thần Tông. Đây là một tảng đá tương truyền do tổ sư Từ Đạo Hạnh trấn để cho Long Vương không dâng nước cuốn gỗ của chùa và kẻ trộm không nhòm ngó được các đồ trong nhà chùa. Chùa còn có một bệ đá kép Bách Hoa Đài, là một trong 7 bệ đá từ thời nhà Trần ở Việt Nam. Bệ đá này là bệ lớn nhất về kích thước và là bệ đá kép gồm 2 tầng duy nhất còn tồn tại. Bộ tượng Di Đà Tam Tôn được tạc vào năm 1602 đời nhà Mạc do Trạng Bùng Phùng Khắc Khoan tiến cống. Bức tượng vua Lý Thần Tông được tạc vào năm 1735 đời Lê Trung Hưng do vua Lê Ý Tông cúng tiến. Đây là bức tượng miêu tả hình dáng vua Lê Thần Tông do hoàng gia đứng đầu bấy giờ là vua Lê Ý Tông cúng tiến nên vô cùng quý giá. Đặc biệt nhất trong chùa là tượng thân Xá Lợi Đức Thánh Từ Đạo Hạnh. Nguyên trước đây là thân người thật của Thánh, nhưng khi quân Minh sang xâm lược nước ta vào thế kỷ thứ 15 đã đốt mất thân Xá Lợi. Người dân chùa Thầy thương Thầy đã dùng mây tre bện lại để tạo thành và đặt trong một khám thờ cầu kỳ to như cả một gian nhà, có dây cơ có thể đứng lên ngồi xuống. Sau đó Tổng đốc Sơn Tây Cao Xuân Dục đã cho cắt dây rối đi để tỏ lòng kính trọng đối với Đức Thánh. Ngoài ra thì trong chùa còn rất nhiều các vật giá trị như Phượng Hoàng cuốn thư bằng gỗ năm 1735 đời Lê Trung Hưng, tượng phỗng hạc gỗ thế kỷ thứ 18, khám thờ thế kỷ thứ 16, rồng đá vào thời nhà Trần, chuông đồng năm 1794 đời nhà Tây Sơn, tượng Quan Thế Âm chuẩn đề thế kỷ thứ 18, tượng Tam Thế thế kỷ thứ 16, vân vân. Tuy nhiên, chùa Thầy nổi tiếng nhất vì gắn với cuộc đời và các truyền thuyết về thiền sư Từ Đạo Hạnh, hay còn gọi là Đức Thánh Láng. Cuộc đời ông được ghi lại dưới nhiều màu sắc huyền thoại. Trước khi truyền thuyết về Liễu Hạnh phổ biến thì Từ Đạo Hạnh thường được liệt vào hàng thánh nổi tiếng trong tín ngưỡng Việt Nam, gọi là tứ bất tử. Đức Thánh Từ Đạo Hạnh có tên khai sinh là Từ Lộ. Ông sinh năm 1072, mất năm 1116 tại núi Sài Sơn. Truyền thuyết nổi tiếng nhất về Từ Đạo Hạnh chính là việc ông trút xác, hóa thân thành con trai của Sùng Hiền Hầu là Lý Dương Hoán, chính là Lý Thần Tông sau này. Chính vì truyền thuyết nổi tiếng này cùng sự huyền diệu của các câu chuyện dân gian về thiền sư Từ Đạo Hạnh đã khiến trong một thời gian Từ Đạo Hạnh có tên trong danh sách tứ bất tử của người Việt Nam, cho đến khi truyền thuyết về bà chúa Liễu Hạnh trỗi dậy. Theo truyền thuyết, ông là Từ Lộ, con của quan đô sát Từ Vinh và bà Tăng Thị Loan. Do Từ Vinh bị giết bởi một pháp sư có tên là Đại Điên, Từ Lộ đã có ý đi sang Tây Thiên tu luyện phép thuật giết chết Đại Điên để trả thù cho cha. Nhưng đi nửa đường, ông quay lại và chọn núi Sài Sơn, chùa Phật Tích để tu hành. Từ Lộ đã niệm kinh Đại Bi Tâm Đà La Ni của Đức Quan Thế Âm tới khi cảm ứng, thì có một vị thần tự xưng là Trấn Thiên Vương hiện lên và xin làm đệ tử để cho ngài sai khiến. Sau đó ngài dùng gậy đánh chết Đại Điên. Đại Điên cũng là một người tu hành nên sau đó tái sinh là một đứa trẻ. Tuy mới 3 tuổi mà chuyện gì cũng biết, được gọi là Giác Hoàng. Vua Lý Nhân Tông biết chuyện kỳ lạ, bèn đón Giác Hoàng về kinh sư, cho vào ở chùa Báo Thiên. Vua muốn nhận đứa trẻ làm con, nhưng quần thần và dân chúng không nghe, nên vua lập đàn cầu nguyện pháp hội kéo dài 7 ngày để đứa trẻ kinh dị kia đầu thai trở lại vào nơi cung cấm. Thiền sư Từ Đạo Hạnh biết đứa bé là Đại Điên đầu thai để mê hoặc quần chúng, rối loạn chính pháp, nên nhờ người trị mang lá bùa của mình, giả làm người đi xem hội rồi treo ở tấm rèm của đứa bé. Tới ngày thứ 3 của pháp hội, đứa bé Giác Hoàng bị ốm và nói khắp biên giới trong nước đều có lưới sắt vây che, tuy muốn thác sinh nhưng không có lối. Sau đó đứa bé chết. Vua Lý Nhân Tông truy ra
và bắt Từ Đạo Hạnh đem về Hưng Thánh Lâu. Khi đó, thiền sư Từ Đạo Hạnh phải xin với em trai của vua là Sùng Hiền Hầu để cứu thoát, và ông hứa sẽ làm con của Sùng Hiền Hầu để trả ơn. Tuy nhiên phải báo cho sư biết trước khi vợ của Sùng Hiền Hầu sắp sinh. Từ Đạo Hạnh dặn rằng bao giờ phu nhân sắp đến ngày sinh thì báo cho tôi biết trước để cầu khấn với Sơn Thần. Lại nói chuyện năm xưa đi cầu đạo cùng hai người bạn Nguyễn Minh Không và Giác Hải. Từ Đạo Hạnh từng có lúc biến ra con hổ để dọa Nguyễn Minh Không. Bị Nguyễn Minh Không nhắc nhở, Từ Đạo Hạnh bấm độn biết được kiếp sau sẽ bị hóa hổ. Tới khi sắp tạ thế, Từ Đạo Hạnh bảo Nguyễn Minh Không rằng xưa tôn sư của ta tu đã tròn quả phúc mà còn bị nạn đau thương quả báo. Huống chi ở cái thuở mặt thế huyền vị này, há có thể tự giữ mình được. Ta nay sắp xuất thế, ở cái địa vị làm thầy người ta, bệnh trái kiếp sau quyết là khó tránh nổi. Ta với ngươi có duyên nên cứu giúp nhau. Sau này khi Lý Thần Tông hóa hổ, các lương y trong thiên hạ không ai cứu chữa nổi, thì lúc ấy có lũ trẻ hát rằng dục tử trị thiên tử bệnh, tu đắc Nguyễn Minh Không. Khi đó triều đình tìm tới nhà sư Nguyễn Minh Không, và Nguyễn Minh Không đã chữa được bệnh cho nhà vua. Theo truyền thuyết kể lại rằng sau khi Từ Đạo Hạnh chết, ông cho thiền sư Nguyễn Minh Không biết rằng mình sẽ đầu thai thành con của Sùng Hiền Hầu, em trai của vua Lý Nhân Tông. Vị vua này không có con nối dõi nên đã nhường ngôi cho con của Sùng Hiền Hầu là Lý Dương Hoán. Người con này chính là do thiền sư Từ Đạo Hạnh đầu thai mà trở thành vua Lý Thần Tông. Tương truyền ông viên tịch vào ngày 7 tháng 3 năm Bính Thân tại núi Sài Sơn. Lúc sinh thời, thiền sư Từ Đạo Hạnh từng đến chơi núi Sài Sơn. Đi lên trên núi, thấy tảng đá trong hang núi có vết chân người. Ông liền lấy chân ướm vào và vừa in. Tục truyền chỗ đó là chỗ thiền sư Từ Đạo Hạnh sau này trút xác. Trước kia phu nhân của Sùng Hiền Hầu là Đỗ Thị đã có mang, nhưng trở dạ mãi mà không sinh được. Sùng Hiền Hầu nhớ lại lời dặn của Từ Đạo Hạnh trước khi chia tay, liền sai người chạy ngựa đi báo. Thiền sư Từ Đạo Hạnh lập tức thay áo tắm rửa và đi vào hang núi. Tại đây ông trút xác mà qua đời. Người làng cho là việc lạ nên đã để xác của thiền sư Từ Đạo Hạnh vào trong khám để thờ. Kỳ lạ thay, xác thiền sư không hề bị phân hủy mà hóa thành thân xá lị và tỏa ra một hương thơm rất dễ chịu. Thời năm Vĩnh Lạc, người nhà Minh xâm lược đất nước ta và đã đánh cắp chiếc khám có đựng xác của thiền sư Từ Đạo Hạnh, vì nghĩ rằng đây là một loại gỗ quý do có tỏa ra mùi hương rất dễ chịu. Tuy nhiên, giặc Minh không thể mang nổi khám về đất nước vì có nhiều hiện tượng kỳ lạ xảy ra. Sau đó, giặc Minh đã đốt cháy chiếc khám đựng xác thiền sư Từ Đạo Hạnh và vứt bên ngoài cánh đồng gần núi Phật Tích. Người dân thương thầy đã thu gom lại thân xác xá lị của thầy và đem về đắp thành tượng, thờ vào nơi chỗ cũ. Lại tiếp chuyện thiền sư Từ Đạo Hạnh sau khi thoát kiếp đầu thai vào thành Lý Dương Hoán và trở thành vua Lý Thần Tông. Tương truyền năm Thần Tông 21 tuổi, năm 1136, nhà vua bỗng nhiên mắc căn bệnh lạ. Trên người mọc lông hổ, ngồi xổm chụp người, cuồng loạn gầm gừ đáng sợ. Khi ấy có đứa bé ở chân định hát rằng: nước có Lý Thần Tông, triều đình muôn việc thông, muốn chữa bệnh thiên hạ, cần được Nguyễn Minh Không. Vậy là triều đình sai quan chỉ huy sứ đi đón thiền sư Nguyễn Minh Không. Đến am, thiền sư cười bảo: đây chẳng phải là việc cứu cọp đó ư? Quan chỉ huy sứ hỏi: sao thầy sớm biết trước? Thiền sư bảo: ta đã biết trước việc này 20 năm rồi. Sư đến chiều vào trong điện ngồi, lên tiếng bảo bá quan đem cái đảnh dầu lại, trong đó để 100 cây kim và nấu cho sôi. Sau đó đem cũi vua lại gần đó. Sư lấy tay mò trong đảnh 100 cây kim găm vào thân vua và niệm quý là trời. Tự nhiên lông, móng, răng đều rụng hết
thân vua hoàn toàn hồi phục như cũ. Vua tạ ơn thiền sư Nguyễn Minh Không 1.000 cân vàng và 1.000 khoảnh ruộng, đại phong cho làm quốc sư. Về việc này, Đại Việt Sử Ký Toàn Thư không nhắc đến việc vua bị hóa hổ mà chỉ ghi chép như sau. Năm 1136, vua Lý Thần Tông bị bệnh nặng, chữa thuốc không khỏi. Nhà sư Minh Không chữa khỏi và được phong làm quốc sư. Sách Khâm Định Việt Sử Thông Giám Cương Mục cũng chỉ ghi vắn tắt việc vua Lý Thần Tông có tật chữa lâu không khỏi, sau nhờ nhà sư Nguyễn Minh Không chữa được. Vua Lý Thần Tông băng hà ngày 26 tháng 9 năm Mậu Ngọ ở Vĩnh Quang Điện, hưởng thọ 23 tuổi.